Trên thế giới có rất nhiều thứ đắt đỏ, vàng, kim cương, bạch kim, thậm chí có những loại gia vị như là nghệ tây, giá hàng nghìn đô la Mỹ. Nhưng có một thứ còn kỳ lạ hơn nhiều, nó không phải là kim loại quý, không phải là đá quý, thậm chí ban đầu còn là một thứ bốc mùi rất khó chịu. Đó chính là long diên hương. Thứ này đôi khi còn được gọi bằng một cái tên rất thú vị, vàng nổi ở trên biển. Có những khối long diên hương nặng chỉ vài kg nhưng có giá cực kỳ đắt. Thậm chí trong nhiều thời điểm, giá của nó còn cao hơn cả vàng. Điều khiến người ta bất ngờ là nguồn gốc của long diên hương lại liên quan đến cá nhà táng, một loài cá voi khổng lồ sống ở đại dương. Và câu chuyện đằng sau thứ vật chất kỳ lạ này giống như một hành trình dài của tự nhiên, bắt đầu từ trong bụng của con cá, trôi nổi trên biển suốt nhiều năm, cuối cùng trở thành nguyên liệu quý hiếm trong ngành nước hoa cao cấp. Để hiểu long diên hương là gì, trước tiên phải nói về cá nhà táng. Đây là loài cá voi có răng lớn nhất trên trái đất. Một con cá nhà táng trưởng thành có thể dài khoảng 15 đến 20 mét, nặng từ 40 đến 50 tấn. Đầu của nó thì cực kỳ lớn, chiếm gần 1/3 chiều dài cơ thể. Những con vật khổng lồ này chủ yếu sống ở đại dương sâu và nổi tiếng với khả năng lặn cực sâu để săn mồi. Có những con cá nhà táng có thể lặn xuống độ sâu hơn 1.000 mét, thậm chí gần 2.000 mét dưới mặt biển. Thức ăn yêu thích của nó là mực. Không phải loại mực nhỏ mà chúng ta hay ăn, mà là những con mực khổng lồ sống ở vùng biển sâu. Một số con mực có thể dài vài mét. Khi săn mực, cá nhà táng nuốt chửng con mồi gần như nguyên vẹn. Phần thịt mềm của con mực sẽ bị tiêu hóa. Nhưng mực có một bộ phận rất cứng, cấu trúc của nó giống với mỏ của con chim. Phần này thì gần như không thể tiêu hóa được. Khi phần này tích tụ trong ruột quá nhiều, chúng gây tổn thương cho hệ tiêu hóa của cá nhà táng. Để tự bảo vệ mình, cơ thể cá nhà táng bắt đầu tiết ra một chất sáp béo để bao bọc các mảnh vỏ này lại. Qua thời gian, lớp chất sáp đó dày lên và tạo thành một khối vật chất đặc biệt, đó chính là long diên hương. Tên gọi long diên hương nghe rất mỹ miều và tên này xuất phát từ tiếng Hán. Trong đó long có nghĩa là rồng, diên có nghĩa là nước dãi hoặc chất tiết ra từ miệng, còn hương có nghĩa là mùi thơm. Ghép lại, long diên hương có nghĩa là hương thơm từ nước dãi của rồng. Ngày xưa khi người ta nhặt được những khối vật chất xám trôi dạt từ biển vào bờ, họ hoàn toàn không biết nó đến từ cá nhà táng mà cho rằng nó đến từ rồng. Vì nó hiếm có mùi thơm khi đốt và xuất hiện từ đại dương bí ẩn, nên người xưa tưởng rằng đó là một chất quý do rồng biển tạo ra. Từ đó cái tên long diên hương mới xuất hiện. Thực tế ngày nay khoa học đã xác nhận long diên hương chính là chất hình thành trong ruột của cá nhà táng. Tuy vậy, cái tên cổ xưa mang màu sắc huyền bí này vẫn được giữ lại và trở thành tên gọi phổ biến cho đến hiện nay. Không phải con cá nhà táng nào cũng tạo ra long diên hương. Các nhà khoa học ước tính chỉ khoảng 1 đến 5% cá nhà táng có quá trình này. Vì vậy, ngay từ đầu, long diên hương đã là một thứ cực kỳ quý hiếm trong tự nhiên. Khi khối vật chất này trở nên quá lớn, cá nhà táng sẽ tống nó ra khỏi cơ thể, thường bằng cách nôn hoặc thải ra ngoài. Và từ đây bắt đầu một hành trình rất dài trên đại dương trước khi ngấm vào cơ thể con người. Khi vừa rời khỏi cơ thể con cá nhà táng, long diên hương thực chất không hề thơm, thậm chí ngược lại, nó có mùi rất khó chịu. Màu của nó lúc đó thường là đen hoặc nâu sẫm, kết cấu mềm và dính, gần như là nhựa đường. Nếu ai vô tình nhìn thấy một khối như vậy trên biển, có lẽ họ sẽ nghĩ đó chỉ là rác hoặc bùn biển. Nhưng điều kỳ diệu nằm ở thời gian và môi trường đại dương. Khi khối vật chất này trôi nổi trên biển, nó tiếp xúc liên tục với nước biển, ánh nắng mặt trời và oxy ở trong không khí. Những yếu tố này khiến cấu trúc hóa học của nó dần thay đổi. Quá trình đó được gọi là oxy hóa và lão hóa tự nhiên. Trong nhiều năm, nước và các hợp chất gây mùi khó chịu sẽ dần bay hơi. Khối long diên hương trở nên cứng hơn, nhẹ hơn và đổi màu. Từ màu đen ban đầu nó chuyển sang màu xám, xám bạc hoặc thậm chí gần như là trắng. Cùng lúc đó mùi của nó cũng thay đổi hoàn toàn. Thay vì mùi hôi, nó bắt đầu có mùi ấm, ngọt, hơi giống gỗ, thuốc lá hoặc là đất ẩm sau mưa. Những người buôn long diên hương thường nói rằng nó giống như rượu vang. Khối càng trôi lâu trên biển thì chất lượng càng cao. Một khối mới hình thành gần như vô giá trị, nhưng một khối đã trôi nổi trên biển nhiều năm có thể trở thành một kho báu thực sự. Nhưng tại sao người ta lại phải săn tìm nó? Không phải là chỉ để ngửi nó bình thường thôi chứ? Lý do quan trọng nhất khiến long diên hương đắt đỏ nằm ở ngành nước hoa cao cấp. Trong long diên hương có một hợp chất hóa học đặc biệt gọi là ambrein. Bản thân chất này thì không có mùi quá mạnh, nhưng nó có một khả năng rất đặc biệt, đó là giữ và ổn định mùi hương. Và trong nước hoa có một vấn đề lớn là nhiều mùi hương bay hơi rất nhanh. Bạn xịt nước hoa lên da, vài chục phút sau là mùi đã nhạt đi rất nhiều. Để giải quyết vấn đề này, các nhà chế tạo nước hoa cần một chất gọi là chất cố định mùi. Và long diên hương thì là chất tự nhiên tốt nhất từng được biết đến với công dụng này. Khi thêm long diên hương vào công thức, các phân tử mùi khác sẽ bám vào nó và bay hơi chậm hơn. Điều đó khiến mùi hương có thể tồn tại trên da nhiều giờ, thậm chí là cả ngày. Đó là lý do các hãng nước hoa cao cấp trong lịch sử cực kỳ coi trọng long diên hương. Trong nhiều thế kỷ, nó được xem như một nguyên liệu gần như không thể thay thế.
Ngày nay nhiều hãng đã chuyển sang các hợp chất tổng hợp vì long diên hương quá hiếm và bị hạn chế khai thác. Nhưng trong giới nước hoa, long diên hương tự nhiên vẫn được xem là một trong những nguyên liệu sang trọng nhất. Và có nhiều lý do khiến long diên hương trở nên cực kỳ đắt đỏ. Không chỉ vì nó có tác dụng như vậy đâu. Lý do đầu tiên là nguồn cung cực kỳ hạn chế. Như đã nói, chỉ một tỷ lệ nhỏ cá nhà táng tạo ra nó. Ngay cả một con cá tạo ra long diên hương thì khối đó cũng có thể chìm xuống biển, tan rã hoặc bị sóng đánh vỡ trước khi con người tìm thấy. Tạo ra đã khó, tìm thấy lại càng khó hơn. Lý do thứ hai là số lượng cá nhà táng trên thế giới đã giảm mạnh. Trước thời kỳ săn quy mô lớn vào thế kỷ 19 và 20, các nhà khoa học ước tính ở đại dương từng có khoảng 1,1 triệu tấn cá nhà táng. Nhưng do hoạt động săn bắt kéo dài nhiều thập kỷ, con số này đã giảm xuống còn khoảng 350.000 con. Điều đó đồng nghĩa với việc long diên hương cũng trở nên hiếm hơn nhiều. Lý do thứ ba là con người gần như không thể chủ động sản xuất long diên hương. Không có trang trại nào nuôi cá để lấy thứ này. Việc săn cá cũng bị cấm ở nhiều nơi trên thế giới. Vì vậy nguồn cung chủ yếu đến từ việc nhặt được trên bãi biển hoặc vô tình tìm thấy giữa đại dương. Có những người đi dạo trên bãi biển và bất ngờ phát hiện một khối vật chất xám lạ thường. Nếu may mắn đó có thể là long diên hương giá trị hàng chục nghìn đô la Mỹ. Còn nếu là mình, là bạn hoặc vào rất nhiều người khác thì có khi cũng tưởng đấy là một cục đất, một cục đá bình thường và vứt đi. Chính vì vậy nhiều người gọi nó là kho báu của biển cả. Trong lịch sử, long diên hương không chỉ được dùng làm nước hoa. Ở Trung Đông và châu Âu thời Trung Cổ, người ta tin rằng nó có nhiều công dụng y học. Long diên hương từng được tán thành bột để uống với mục đích tăng cường sức khỏe và sinh lực. Một số tài liệu cổ ghi rằng nó được dùng để chữa cảm lạnh, đau đầu, thậm chí cả bệnh động kinh. Ở một số nơi, long diên hương còn được dùng như gia vị hiếm trong đồ ăn và đồ uống. Tầng lớp quý tộc châu Âu thường dùng một loại nhỏ long diên hương cho vào rượu hoặc sô-cô-la để tạo hương thơm đặc biệt. Ở Trung Hoa cổ đại, long diên hương được xem là một loại hương liệu quý và được gọi bằng một cái tên rất đẹp, hương của rồng như đã dịch ra. Cái tên này khiến nhiều người tưởng rằng nó đến từ loài rồng trong truyền thuyết, nhưng thực ra lại xuất phát từ cá voi. Trong thời hiện đại, thỉnh thoảng thế giới lại xuất hiện những câu chuyện thú vị. Có những người đi dạo trên bãi biển và bất ngờ nhặt được một khối vật chất lạ. Sau khi đem đi kiểm tra, họ mới biết rằng đó là long diên hương. Vì vậy ở nhiều nơi, người ta ví việc tìm thấy long diên hương giống như trúng vé số ở giữa biển. Long diên hương là một trong những minh chứng thú vị nhất cho sự kỳ diệu của tự nhiên. Một thứ ban đầu chỉ là chất thải trong ruột cá voi, sau nhiều năm trôi nổi trên biển lại trở thành nguyên liệu quý giá bậc nhất của ngành nước hoa. Nó hiếm, khó tìm và gần như không thể sản xuất nhân tạo. Chính sự kết hợp giữa nguồn gốc độc đáo, quá trình biến đổi dài và giá trị trong ngành nước hoa đã khiến long diên hương trở thành một trong những vật chất đắt đỏ nhất trên đại dương. Và vì vậy, không có gì lạ khi đôi khi giá của nó còn vượt qua cả giá của vàng. Nếu cảm thấy thú vị từ câu chuyện này thì bạn hãy nhấn nút like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Hãy để lại những chủ đề mà bạn muốn góp ý, muốn thực hiện trong tương lai.